Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 22 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Trung Quốc ráo riết tiến hành hàng loạt cuộc tập trận hùng hậu ngay sát Đài Loan, dằn mặt hòn đảo và cả Mỹ. Mặt khác, Trung Quốc đang cải tiến loại UAV mới có thể làm thay đổi các cuộc chiến trên biển. Mỹ-Trung ăn miếng trả miếng gay gắt trong việc kêu gọi điều tra Covid-19. Cụ thể, Bắc Kinh đang nhắm mục tiêu vào cơ sở Fort Detrick. Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ lại bất ngờ có kế hoạch đến Trung Quốc. Liệu có thể kỳ vọng gì về chuyến thăm này? Một số tin nóng khác, Chủ tịch Trung Quốc tuyên bố tình hình mưa lũ vô cùng nghiêm trọng. Nga trình làng tiêm kích tàng hình chiếu tướng có thể so kè với F-35 của Mỹ. Vì sao ông Putin ngỏ ý chia sẻ tin tình báo quân sự với Hoa Kỳ? Quan chức thân cận của cựu Tổng thống Trump bị bắt giữ. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin quốc tế ngay sau đây. Thưa quý vị, Mỹ gần đây nhiều lần có động thái dằn mặt Bắc Kinh như đưa chiến hạm tới Biển Đông, điều máy bay vận tải quân sự hạ cánh xuống Đài Loan. Đáp lại, Trung Quốc không chỉ lên tiếng cứng rắn mà còn diễn tập quân sự rầm rộ. Mới đây nhất, Cục Hải sự Trung Quốc ngày 20 tháng 7 thông báo quân đội nước này sẽ tổ chức cuộc diễn tập bắn đạn thật tại khu vực cửa sông Châu Giang và quần đảo Vạn Sơn thuộc tỉnh Quảng Đông, phía bắc Biển Đông, nơi chỉ cách đảo Đông Sa do Đài Loan kiểm soát khoảng 300 km. Thời báo Hoàn Cầu, ứng phẩm của chính phủ Trung Quốc nói thẳng rằng các cuộc tập trận liên tiếp của POA là nhằm phản ứng với việc máy bay vận tải quân sự của Mỹ đáp xuống Đài Loan, đánh dấu thêm một hành động khiêu khích theo chiến lược salami cắt lát. Đồng thời, Đài Loan còn đặt văn phòng đại diện mới ở Litva, thể hiện ý định ly khai. Tất cả đều khiến Bắc Kinh không khỏi tức giận. Cụ thể, máy bay C-146A của Mỹ đáp xuống Đài Loan vào ngày 15 tháng 7. Qua hôm sau, BOA đã tổ chức diễn tập các nhánh quân đổ bộ chiếm đảo, huy động xe thiết giáp của lục quân và tàu tấn công của hải quân. Cuộc diễn tập này diễn ra ở ngoài khơi tỉnh Phúc Kiến, cách không xa eo biển. Song song đó, một cuộc tập trận khác diễn ra ở Chiết Giang cũng nhằm mục đích răn đe hòn đảo tự trị. Tiếp đó, Bộ Tư lệnh Chiến khu miền Nam của POA thông báo kế hoạch tập trận quy mô trên Biển Đông, huy động nhiều loại chiến cơ, chiến hạm, tàu ngầm và tên lửa phóng từ đất liền. Ngay sau khi Bộ Quốc phòng Trung Quốc tuyên bố đã xua đuổi tàu khu trục USS Benfow của Hải quân Mỹ vào ngày 12 tháng 7. Các cuộc diễn tập tại eo biển Bột Hải và khu vực Hoàng Hải cũng được POA tổ chức từ ngày 18 tháng 7 đến ngày 1 tháng 8. Tờ Hoàn Cầu thời báo cáo buộc Mỹ đã tăng cường khiêu khích, chống đối Trung Quốc bằng cách phô diễn sức mạnh quân sự ở Tây Thái Bình Dương, theo đuổi tham vọng bá quyền và liên tục hậu thuẫn cho thế lực đòi ly khai ở Đài Loan. Bắc Kinh cảnh báo sẽ có biện pháp đáp trả không khoan nhượng. Nói với tờ Hoàn Cầu, ông Su Gandu, cố vấn cấp cao của Liên hiệp Giải trừ và Kiểm soát Vũ khí Trung Quốc cho rằng những hành động của Washington là rất nguy hiểm vì đã dẫm lên lằn ranh đỏ mà Bắc Kinh vạch ra. Một chuyên gia khác của Hoàn Cầu chỉ ra rằng dù BOA đã lên kế hoạch tập trận từ lâu, có thể trước khi Mỹ tung ra động thái khiêu khích mới, tuy nhiên mục đích của việc diễn tập rầm rộ trên không bao giờ thay đổi, đó là nhằm răn đe Mỹ Đài, thể hiện sẵn sàng chiến đấu của lực lượng vũ trang Trung Quốc. Theo một báo cáo mới đây của South China Morning Post, từ năm 2017, Trung Quốc đã hạn chế tập trận trên các vùng biển xa, thay vào đó là tăng cường tập trận chuẩn bị sáp nhập Đài Loan, và đã có hơn 20 cuộc tập trận như vậy diễn ra trong nửa đầu năm nay, đạt mức cao chưa từng có tiền lệ. Tiềm lực quân sự của Trung Quốc đang phát triển vượt bậc, khiến các siêu cường như Mỹ, Nga cũng phải dè chừng và lo ngại. Đặc biệt, Trung Quốc liên tục ứng dụng công nghệ mới. Một nhóm nghiên cứu ở miền Tây nước này vừa trình làng loại thiết bị không người lái UAV có thể di chuyển thoải mái xuyên qua môi trường nước và không khí. Mặc dù đây không phải là loại UAV đầu tiên trên thế giới có thể di chuyển qua nhiều môi trường khác nhau, tuy nhiên nguyên mẫu UAV của Trung Quốc lại sử dụng thiết kế độc đáo giúp nó vận hành hiệu quả và linh hoạt dưới nước. Thậm chí thiết bị này có thể được cải thiện thành vũ khí đáng gờm, làm thay đổi cách thức chiến đấu trên đại dương. Nước là môi trường đặc hơn không khí 800 lần và cũng kết dính hơn. Vì vậy, khi di chuyển dưới nước, các loại thiết bị UAV do phương Tây phát triển sẽ phải giảm tốc độ quay của cánh quạt để không bị gãy vỡ. Tuy nhiên, UAV mới của Trung Quốc được cho là sử dụng hai loại cánh quạt khác nhau, với một loại có thể quay 3.600 lần mỗi phút trong môi trường nước, tạo ra lực đẩy mạnh mẽ. Công nghệ mới của Trung Quốc đã mở rộng thêm nhiều khả năng ứng dụng UAV trên thực tế, với mỗi chuyến bay kéo dài đến 20 phút và tải trọng lên tới 500 gram. Theo báo South China Morning Post, trích lời các nhà nghiên cứu Trung Quốc cho biết, chuyên gia Chan Su-xin từ Trường Đại học Khoa học Kỹ thuật Điện tử Tây An tỉnh Thiểm Tây cho biết, các loại UAV có thể hoạt động trong môi trường nước và không khí đang được cải thiện, hướng tới chức năng có thể vừa thăm dò dưới nước, vừa có khả năng cơ động trên bầu trời. Thực ra, ý tưởng về các loại phương tiện di chuyển được ở hai môi trường đã có từ năm 1930.
Đến nay, một số vũ khí như tên lửa đạn đạo liên lục địa, phóng từ tàu ngầm ICBM và ngư lôi thả trên không chính là các phương tiện có thể xuyên thủng hai môi trường nước và khí. Thế nhưng chúng chỉ có thể phóng lên hoặc phóng xuống môi trường nước một lần duy nhất. Khoa học vẫn chưa thể chế tạo một loại thiết bị hoạt động dễ dàng, trơn tru giữa hai môi trường này. Tuy nhiên, rất nhiều quốc gia đã đổ công nghiên cứu và nếu một vũ khí mới được ra mắt, nó có thể thay đổi bản chất của những trận chiến trên đại dương. Trung Quốc đang phát triển các loại UAV có thể phóng từ tàu ngầm lẫn sâu dưới nước hàng trăm mét nhằm phục vụ cho mục đích do thám, liên lạc hoặc tấn công trên thực địa chiến trường. Các nhà khoa học quân sự Trung Quốc cũng đang phát triển những loại tên lửa tốc độ cao, tầm xa có thể phóng vọt lên khỏi mặt nước, giống như loài cá chuồn để xâm nhập vào hệ thống phòng thủ của tàu chiến hay tàu sân bay đối phương. Liên quan đến việc điều tra nguồn gốc COVID-19, Trung Quốc có vẻ đang áp dụng chiêu bài ăn miếng trả miếng với Mỹ. Nếu Washington ủng hộ giả thuyết virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán, thì Bắc Kinh cũng đang lớn giọng hơn trong việc kêu gọi quốc tế điều tra về chương trình vũ khí sinh học ở Trung tâm Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm Fort Detrick thuộc bang Maryland, Mỹ. Chiến lược truyền thông rầm rộ của Trung Quốc đã khiến cho hàng triệu người dân nước này dần quen thuộc với cái tên Fort Detrick. Nhưng trớ trêu thay, hầu hết người Mỹ lại không quan tâm đến sự tồn tại của cơ sở sinh hóa này. Cơ sở Fort Detrick từng phục vụ cho chương trình vũ khí sinh học của Mỹ từ năm 1943 đến năm 1969. Hiện giờ cơ sở này vẫn do Lục quân Hoa Kỳ điều hành, nhưng phục vụ cho công tác nghiên cứu các bệnh truyền nhiễm và có vai trò như cơ quan phòng vệ sinh học của Mỹ. Hồi tháng 8 năm 2019, phòng thí nghiệm tối mật BSL-4 thuộc Fort Detrick đã đóng cửa vì lý do vi phạm quy chuẩn an toàn sau khi thải bỏ một loại vật liệu nguy hiểm ra môi trường. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật CDC của Hoa Kỳ cho biết, phòng thí nghiệm được mở trở lại vào tháng 4 năm 2020, thế nhưng giai đoạn ngừng hoạt động của nó đã trở thành một mỏ vàng thông tin cho Trung Quốc khai thác. Trên mạng xã hội Weibo, từ Fort Detrick bằng tiếng Trung đã thu hút hơn 270 triệu lượt tìm kiếm, với nhiều thông tin không có bằng chứng về việc Mỹ che giấu vũ khí hóa học và nghiên cứu virus chết người tại cơ sở này. Trên thực tế, phòng thí nghiệm Fort Detrick là cái tên khá xa lạ với người Mỹ, nhưng quen thuộc với hàng trăm triệu người dân Trung Quốc, chính là nhờ vào các nhà ngoại giao chiến lan từ Bắc Kinh. Theo thống kê của tờ South China Morning Post, ba người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc là Hoa Xuân Oánh, Triệu Lập Kiên và Uông Vân Bân, từ khi dịch COVID-19 bùng phát đến nay đã có tổng cộng là 33 lần kêu gọi điều tra về các cáo buộc virus corona rò rỉ từ cơ sở Fort Detrick, trong đó gồm 27 lần ra thông cáo ngoại giao sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden nhậm chức. Phát súng đáng chú ý trên đấu trường ngoại giao đã được bà Hoa Xuân Oánh khai hỏa vào ngày 22 tháng 6 khi đăng trên Twitter cho biết tình trạng bệnh bí ẩn của EVALI, tức là tình trạng tổn thương phổi do dùng thuốc lá điện tử hay VAP, đã bùng nổ ở Wisconsin vào tháng 7 năm 2019 với triệu chứng gần như trùng khớp với COVID-19, nơi bùng phát các trường hợp bệnh này chỉ cách Fort Detrick 1 giờ lái xe. Sau lời ám chỉ của bà Hoa về việc Fort Detrick là nơi khởi nguồn của virus corona, các nhà ngoại giao chiến lan Trung Quốc càng tăng cường việc viện vào lời cáo buộc này để kêu gọi điều tra COVID-19 ở Mỹ, thay vì chỉ tập trung vào Viện Virus học Vũ Hán, một trong những cơ sở nghiên cứu virus corona trên loài dơi có quy mô lớn nhất thế giới. Virus trên dơi vốn là họ hàng với virus gây bệnh COVID-19. Ông Jean-Pierre Cabiston, giáo sư khoa học chính trị Đại học Baptist Hồng Kông, cho biết việc Trung Quốc ăn miếng trả miếng, tố cáo ngược lại Mỹ là bùng phát COVID-19 do sự cố phòng thí nghiệm, đã phản ánh rõ chiến lược đối ngoại quyết liệt hơn của Bắc Kinh trong những năm gần đây. Giáo sư Cabiston cho biết, trước đây Trung Quốc thụ động hơn, họ có nhiều phát ngôn ám chỉ, nhưng ít khi sẵn sàng tung ra những lời cáo buộc không có bằng chứng cụ thể. Đối với việc Mỹ-Trung kêu gọi điều tra lẫn nhau về giả thuyết virus xổng chuồn khỏi phòng thí nghiệm mỗi nước, ông Cabiston nhận định, đó là một kiểu ăn miếng trả miếng. Có lẽ điều mà các nhà ngoại giao Trung Quốc muốn là có được sự trấn an đối với dư luận trong nước. Quý vị thân mến, dịch bệnh đã được kiểm soát, nhưng thiên tai lại đang bủa vây Trung Quốc. Hôm qua 21 tháng 7, Chủ tịch Tập Cận Bình đã phát biểu rằng đợt lũ ở tỉnh Hà Nam thuộc miền Trung Trung Quốc đang diễn ra vô cùng nghiêm trọng. Một số đập bị vỡ và nước sông dâng cao đến mức nguy hiểm. Chủ tịch Tập Cận Bình cho rằng tình hình ở tỉnh Hà Nam đang trong giai đoạn nguy cấp. Ông nhấn mạnh một số hồ chứa đã bị vỡ, gây ra thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản. Tình hình kiểm soát lũ lụt là vô cùng nghiêm trọng. Nhà lãnh đạo Trung Quốc chỉ đạo chính quyền địa phương ưu tiên đảm bảo tính mạng và tài sản của người dân, thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống và cứu trợ thiên tai. Bắt đầu từ thứ Bảy tuần trước, một vùng rộng lớn ở tỉnh Hà Nam đã chìm trong biển nước, với thủ phủ là thành phố Trịnh Châu chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Theo Reuters dẫn nguồn các nhà quan sát khí tượng cho biết, Trịnh Châu vừa trải qua trận mưa lớn nhất trong 1.000 năm.
Từ chiều thứ Bảy đến cuối ngày thứ Ba 20 tháng 7, lượng mưa trút xuống Trịnh Châu đạt mức hơn 671 mm, còn cao hơn cả lượng mưa trung bình hàng năm khoảng 641 mm. Mưa lũ hoành hành khiến cho đời sống của hàng triệu người bên bờ Hoàng Hà bị đảo lộn hoàn toàn. Tàu hỏa bị đình chỉ khiến hệ thống giao thông huyết mạch ở miền Trung Trung Quốc tạm thời đứt đoạn, các tuyến đường cao tốc cũng đóng cửa và nhiều chuyến bay bị hoãn hay hủy bỏ. Nhiều người bị nước cuốn trôi hoặc mắc kẹt trong ô tô nổi lên bền, bị lật nghiêng ngã giữa dòng lũ. Hơn 100.000 người phải sơ tán khẩn cấp. Trong khi đó, dự báo mưa lớn vẫn sẽ kéo dài trong 3 ngày tới. Lũ lụt luôn xảy ra ở Trung Quốc vào mùa mưa, thế nhưng mức độ hủy hoại của lũ lụt ngày càng tăng trong vài chục năm qua. Một phần nguyên nhân là do việc xây dựng đập chứa tràn lan, làm biến đổi dòng chảy của các con sông lớn. Giới chức tỉnh Hà Nam vào trưa 20 tháng 7 cảnh báo, 16 con đập đã chứng kiến mực nước dâng lên mức nguy hiểm và theo ước tính sơ bộ, mưa lũ đã gây thiệt hại về tài sản lên tới 11 triệu đô la Mỹ. Chuyển sang một thông tin về ngoại giao, thưa quý vị, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đang gặp gỡ hàng loạt đồng minh trong chuyến thăm đến châu Á, nhưng lại không có kế hoạch đến Trung Quốc, khiến giới quan sát đưa ra nhiều quan điểm khác nhau. Đáp lại sự hiếu kỳ của dư luận, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết, Bắc Kinh luôn thuộc về mối quan tâm của chúng tôi. Phát ngôn viên nói thêm bà Sherman vẫn có thể bất ngờ đến Trung Quốc nếu chuyến thăm giúp ích cho mối quan hệ giữa hai siêu cường thế giới. Theo Reuters, cập nhật thông tin mới nhất vào chiều hôm qua ngày 21 tháng 7, Thứ trưởng Wendy Sherman sẽ đến thăm Trung Quốc vào tuần tới, trở thành quan chức cấp cao nhất của Hoa Kỳ tới Trung Quốc trong nhiều tháng. Cụ thể, bà Sherman sẽ gặp Ngoại trưởng Vương Nghị và các quan chức khác khi thăm Trung Quốc vào ngày 25 và 26 tháng 7. Trước đó, theo báo South China Morning Post, một số nguồn tin cho rằng phía Trung Quốc muốn sắp xếp cho bà Wendy Sherman thảo luận với Ngoại trưởng Vương Nghị và Thứ trưởng Tạ Phong, người phụ trách các vấn đề Mỹ trong Bộ Ngoại giao Trung Quốc. Thế nhưng Washington chỉ muốn thúc đẩy cho bà Sherman gặp gỡ các quan chức thân tín nhất của Chủ tịch Tập Cận Bình, chẳng hạn như Ủy viên Bộ Chính trị Dương Khiết Trì. Sau đó Mỹ-Trung lại nảy sinh nhiều bất đồng gay gắt về cáo buộc tấn công mạng, vấn đề Đài Loan, Biển Đông, Hồng Kông, khiến cho cuộc gặp ngoại giao tưởng chừng khó xảy ra. Phía Bộ Ngoại giao Mỹ đã từ chối bình luận về các thông tin chưa rõ nguồn nói trên. Dù sao đi nữa thì các bên đã đi tới thống nhất chung và bà Sherman sẽ lại lên đường đến Bắc Kinh vào cuối tuần này. Chuyến thăm có thể tạo tiền đề cho thêm nhiều cuộc trao đổi song phương tiếp theo, bao gồm thúc đẩy khả năng gặp mặt giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong năm nay. Tiếp tục bản tin với một số sự kiện đáng chú ý ở Nga. Có thể thấy Moscow đang liên tục tung ra vũ khí mới, đe dọa sức mạnh phòng thủ của Mỹ. Mới đây, tại triển lãm hàng không vũ trụ quốc tế MAKS năm 2021, Nga đã trình làng tiêm kích tàng hình chiếu tướng mà Mỹ đặc biệt danh là kẻ gào thét. Loại tiêm kích này không chỉ nhằm phát triển năng lực quốc phòng Nga, mà còn nhắm tới mục đích thương mại với các thị trường tiềm năng là Ấn Độ, Việt Nam và các nước châu Phi. Tổng thống Vladimir Putin và nhiều quan chức cấp cao Nga đã tham dự triển lãm quốc phòng thường niên Mars. Năm nay, triển lãm diễn ra vào ngày 20 tháng 7, với điểm nhấn nổi bật là tiêm kích mới Sukhoi thế hệ thứ 5. Chiến đấu cơ này mang tên chiếu tướng, có thể trở thành đối thủ đáng gờm của tiêm kích F-35 Mỹ. Chiến cơ chiếu tướng của Nga có thể cất cánh thử nghiệm vào năm 2023 và được sản xuất quy mô lớn từ năm 2026. Nga dự kiến sẽ sản xuất khoảng 300 chiếc tiêm kích loại này trong vòng 15 năm. Tập đoàn Quốc phòng và Không gian Rostec của Nga cho biết, tiêm kích chiếu tướng rất khó bị đối phương phát hiện, hơn nữa có chi phí vận hành thấp. Lãnh đạo tập đoàn Rostec, ông Sergei Chemezov cho biết tiêm kích chiếu tướng có giá từ 25 đến 30 triệu đô la. Moscow kỳ vọng có thể xuất khẩu mạnh khí tài này đến nhiều thị trường như Trung Đông, Mỹ Latin, Ấn Độ, Việt Nam và các nước Đông Nam Á khác. Theo báo Kommersant của Nga cho biết, Tổng thống Vladimir Putin đã ngỏ ý chia sẻ thông tin tình báo quân sự với Washington, bao gồm các thông tin do các máy bay không người lái thu thập. Ông Putin được cho là đã đưa ra lời đề nghị này với người đồng cấp Joe Biden trong hội nghị thượng đỉnh ở Thụy Sĩ vào tháng 6, thời điểm Mỹ chuẩn bị rút toàn bộ binh lính khỏi Afghanistan. Tiến trình này có thể hoàn thành vào cuối tháng 8. Ngoài ra, ông Putin cũng đề nghị cho Mỹ sử dụng căn cứ quân sự của Nga ở Tajikistan và Kyrgyzstan. Một số nhà quan sát cho rằng những đề xuất của ông Putin là nhằm ngăn cản Mỹ nỗ lực xây dựng thêm căn cứ mới ở Trung Á, khu vực vốn được Moscow xem như sân sau của mình. Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov, đã không khẳng định, cũng không bác bỏ những thông tin của tờ báo Nga. Vào hôm 20 tháng 7, Ngoại trưởng Belarus đã lên tiếng cáo buộc phương Tây đang âm mưu biến đất nước của ông trở thành một điểm nóng quân sự còn đáng lo ngại hơn cả Ukraine.
Ông Vladimir Makeyev, Ngoại trưởng Belarus tuyên bố phương Tây đang muốn tạo ra một Ukraine thứ hai, nhưng chính quyền Minsk sẽ kiên quyết ngăn chặn điều đó xảy ra. Ông Makeyev còn chỉ trích đây là hành vi vô trách nhiệm không thể lường trước được từ phương Tây. Vị Ngoại trưởng cũng khẳng định quốc gia Đông Âu sẽ có động thái đáp trả thỏa đáng tùy theo tình hình. Đồng thời ông Makeyev nhấn mạnh Belarus luôn ưu tiên giải quyết mâu thuẫn xung đột bằng đường lối ngoại giao hòa bình thay vì các lệnh trừng phạt hay sự can thiệp của quân đội. Ngay cả trong trường hợp cuộc chiến thương mại và chính trị đang diễn ra theo chiều hướng bất lợi cho Belarus, cùng các mối đe dọa an ninh đang gia tăng, Ngoại trưởng Makeyev tin tưởng vẫn có thể lựa chọn biện pháp đối thoại để làm dịu tình hình, thay vì phá vỡ sự ổn định mong manh trong khu vực. Thưa quý vị, mới đây Đại sứ Nga tại Hoa Kỳ cho biết một số chính trị gia Hoa Kỳ chỉ chăm tìm cách sử dụng Ukraine như một công cụ để thay đổi chính sách kinh tế và đối ngoại độc lập của Moscow. Bình luận về động thái cực lực ngăn chặn dự án dòng chảy phương Bắc 2 từ Mỹ và Ukraine, Đại sứ Nga tại Washington, ông Anatoly Antonov cho rằng dường như một số chính trị gia của Nhà Trắng chỉ muốn sử dụng Ukraine như một công cụ để gây sức ép lên Nga nhằm thay đổi chính sách đối ngoại độc lập cũng như chính sách kinh tế của nước này. Ông đánh giá đây chính xác là hành động đầy nguy hại của Hoa Kỳ. Đại sứ Nga nhấn mạnh rằng đường ống Nord Stream 2 hoàn toàn nhằm mục đích kinh tế, nhằm đa dạng hóa thị trường năng lượng. Mặt khác, phía Nga kêu gọi Hoa Kỳ nên tập trung phối hợp giải quyết vấn đề an ninh thế giới gây nên bởi các tổ chức cực đoan, ứng phó với tình hình Afghanistan sau khi quân đội Mỹ rút lui và vấn đề biến đổi khí hậu. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã dành 6 tháng đầu tiên kể từ khi nhậm chức để thuyết phục người Mỹ trở lại lắng nghe và tôn trọng lẫn nhau. Tuy nhiên, xã hội Mỹ vẫn chia rẽ sâu sắc bởi Covid-19 và các biện pháp chống dịch. Theo đài NHK nhận định, Tổng thống Biden từng muốn tiêm ít nhất là một liều vaccine cho 70% người Mỹ trưởng thành vào trước ngày Quốc khánh ngày 4 tháng 7. Tuy nhiên, đến hạn chót này, chính quyền của ông vẫn chậm triển khai hàng triệu liều vaccine so với kế hoạch. Dù vậy, chiến dịch tiêm chủng của Mỹ nhìn chung đạt tốc độ rất ấn tượng. Những bang mà ông Biden giành thắng lợi trong cuộc bầu cử tháng 11 năm ngoái đã có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất, nhiều nơi vượt 70%. Ngược lại, ở các bang có quan điểm bảo thủ thì tỷ lệ tiêm phòng vẫn ở mức thấp. Ông Biden cũng từng cam kết đưa Mỹ trở lại vị trí dẫn đầu thế giới, khôi phục sự tôn trọng của quốc tế dành cho xứ sở cờ hoa. Theo đó, trong những tháng gần đây, Tổng thống Mỹ đã thách thức các nhà lãnh đạo Trung Quốc về vấn đề nhân quyền, cũng như muốn ngăn cản sự cưỡng ép răn đe quân sự của Bắc Kinh đối với các nước trong khu vực. Hơn 50% người Mỹ tán thành cách điều hành Nhà Trắng của ông Biden. Ưu tiên của ông trong thời gian tới sẽ bao gồm việc đảm bảo đảng Dân Chủ chiến thắng trong cuộc bầu cử quốc hội giữa kỳ. Trong lịch sử, đảng kiểm soát Nhà Trắng thường mất đi nhiều ghế ở lưỡng viện trong các cuộc bầu cử này. Thủ tướng Boris Johnson đang vướng vào một lùm xùm mới khi cựu cố vấn chính phủ Dominic Cummings vừa mới tiết lộ nhiều thông tin gây sốc về quan điểm chống dịch Covid-19 của nhà lãnh đạo Anh. Trong cuộc phỏng vấn được phát sóng vào ngày 19 tháng 7, ông Cummings cho biết Thủ tướng không muốn ban hành lệnh phong tỏa lần thứ hai vào mùa thu năm ngoái, bởi ông Johnson cho rằng hầu hết bệnh nhân qua đời đều đã trên 80 tuổi. Thủ tướng Anh còn bị tố cáo xem thường và phớt lờ các lời khuyến nghị từ Dịch vụ Sức khỏe Quốc gia NHS. Đồng thời, ông Johnson bày tỏ mong muốn gặp mặt nữ hoàng Anh giữa lúc virus lây lan trong văn phòng thủ tướng khi dịch mới bùng phát. Bất chấp cơ quan y tế khuyến cáo nên tránh mọi việc liên lạc không cần thiết, nhất là với người cao tuổi. Chính quyền ông Johnson trước đây đã nhiều lần bị chỉ trích về cách xử lý dịch bệnh, bao gồm chuyện cả 3 lần phong tỏa đều quá chần chừ, chậm trễ khiến cho hàng triệu người tử vong vì Covid-19. Theo cựu cố vấn Cummings, đây đáng lẽ là những cái chết có thể tránh được nếu chính phủ hành động quyết liệt hơn. Trước những lời cáo buộc bủa vây, người phát ngôn cho ông Johnson khẳng định, Thủ tướng đã thực hiện hành động cần thiết để bảo vệ tính mạng và cuộc sống của người dân, dựa trên những lời khuyên khoa học xác đáng nhất. Hiện nước Anh đang mở cửa đất nước sau hơn 1 năm rưỡi phong tỏa nghiêm ngặt. Nhờ vào chiến dịch tiêm chủng thần tốc, chính phủ Anh kỳ vọng số ca nhiễm mới và tử vong sẽ không tăng lên đột biến. Tuy nhiên, Delta và các biến chủng virus mới có thể sẽ lại xuất hiện, làm thay đổi cục diện chống dịch của nước Anh cũng như trên toàn thế giới. Thưa quý vị, ông Tom Barrack, cựu cố vấn chiến dịch tranh cử của cựu Tổng thống Donald Trump, đã bị buộc tội vận động hành lang bất hợp pháp cho các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE. Theo CNN, các công tố viên liên bang Mỹ đã đệ trình bản cáo trạng luận tội ông Barrack và 2 cộng sự của ông can thiệp vào chính sách đối ngoại của cựu Tổng thống Donald Trump trong suốt chiến dịch tranh cử, giai đoạn cầm quyền và giai đoạn chuyển tiếp chính quyền, theo hướng có lợi cho UAE. Ông Barrack bị cáo buộc 7 tội danh với tư cách là mật vụ của UAE từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 4 năm 2018. Ông ta cũng bị buộc tội cản trở công lý và khai báo gian dối với các cơ quan thực thi pháp luật liên bang Mỹ. Thẩm phán Tòa sơ thẩm Hoa Kỳ Patrick
Patricia Donahue đã ra lệnh bắt giữ Barrett và cộng sự, đồng thời chuẩn bị cho phiên điều trần tiếp theo. Người phát ngôn của ông Barrett cho biết ông sẽ không nhận tội. Đại sứ quán UAE tại Washington chưa đưa ra bình luận liên quan đến vụ việc. Hàng chục vụ cháy rừng ở miền Tây Hoa Kỳ và Canada vẫn bùng lên dữ dội, nối tiếp đám cháy khổng lồ ở bang Oregon. Các vụ cháy đã tạo nên luồng khí thổi theo hướng đông, ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng không khí ở một số khu vực rộng lớn của Mỹ, dọc theo bờ biển Đại Tây Dương. Trung tâm Cứu hỏa Liên ngành Quốc gia NIFC ở Idaho, Hoa Kỳ cho biết hơn 80 vụ cháy lớn ở 13 bang miền Tây đã thiêu rụi gần 1,3 triệu mẫu đất rừng của khu vực này. Ước tính đám cháy lan rộng hơn cả diện tích của bang Delaware. Hơn nữa, khói từ các đám cháy đang lan nhanh đến các khu vực khác, khiến cho hàng chục triệu người dân trên khắp đất Mỹ đang cùng hứng chịu thảm họa này. Cơ quan Y tế và Môi trường New York cảnh báo chỉ số chất lượng không khí của thành phố đã đạt mức nguy hiểm với sự gia tăng của các hạt bụi mịn. Tình trạng này sẽ ảnh hưởng đến những người có vấn đề về hô hấp. Ngoài ra, có thể quan sát được lớp sương mù bao quanh đường chân trời New York vào ban ngày do cột khói lớn từ các đám cháy ở miền Tây tích tụ. Trong các đám cháy ghi nhận gần đây tại Mỹ, Wood Lake là trận cháy rừng lớn nhất, đã phá hủy 67 ngôi nhà và đe dọa 3.400 ngôi nhà khác. Ước tính có khoảng 2.100 người đã nhận được lệnh sơ tán hoặc trong tình trạng sẵn sàng di tản ngay khi có thông báo. Thưa quý vị, Thế vận hội Olympic sẽ bắt đầu vào ngày 23 tháng 7. Tin vui là theo dự báo thời tiết, những ngày tới tại Tokyo sẽ không có mưa. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo nắng nóng gay gắt có thể diễn ra, nhiều thời điểm lên tới 44 độ C, làm tăng nguy cơ sốc nhiệt. Tokyo đang căng mình với nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19, nay lại tiếp tục đau đầu tìm cách khắc phục tình trạng nắng nóng khắc nghiệt. Nhiều người lo ngại cái nắng như thiêu đốt và không khí ngột ngạt ở Tokyo có thể sẽ ảnh hưởng đến khả năng thi đấu của các vận động viên. Đặc biệt, những vận động viên nước ngoài vốn không quen với thời tiết ở Nhật sẽ bất lợi hơn so với các vận động viên chủ nhà. Các chuyên gia y tế đã cảnh báo về tình trạng dễ bị nhầm lẫn giữa bệnh nhân bị sốc nhiệt và bệnh Covid-19, do họ đều dễ xuất hiện các triệu chứng sốt cao và mất nước. Ông Shoji Yokobori, chủ nhiệm khoa cấp cứu của trường y Nippon cho biết, cách tốt nhất để ngăn ngừa đột quỵ do nắng nóng là bỏ khẩu trang khi cảm thấy chóng mặt, nhưng vẫn phải giữ khoảng cách với người khác tối thiểu 2 mét. Ban tổ chức Olympic đã chuyển nội dung chạy marathon và đi bộ đến thành phố Sapporo ở phía Bắc với khí hậu mát mẻ. Tuy nhiên, hầu hết nội dung thi đấu còn lại đều diễn ra ở Tokyo từ ngày 23 tháng 7 đến 8 tháng 8, với nhiệt độ lên tới 35 độ C hoặc cao hơn. Thành phố cảng Thanh Đảo ở phía đông Trung Quốc đang chứng kiến đợt bùng nổ tảo tồi tệ nhất trong nhiều năm, với hơn 1.700 km² bờ biển ngập trong tảo, gây nên hiện tượng thường được gọi là thủy triều xanh. Tảo đã xâm chiếm Thanh Đảo suốt 15 năm nay, thường diễn ra vào cuối mùa xuân và kéo dài trong 3 đến 4 tháng, làm phá hủy hệ sinh thái biển. Đó là vì tảo chiếm oxy của nhiều loài vật khác và thải ra khí độc hại khi phân hủy. Chính quyền thành phố Thanh Đảo đã huy động 12.000 tàu để dọn sạch 450.000 tấn tảo vào tuần trước. Dự kiến việc dọn dẹp sạch sẽ tiếp tục được thực hiện trong tuần này, với kế hoạch là trục vớt đến 1 triệu tấn tảo. Từ năm 2006, quan chức chính phủ Trung Quốc đã phối hợp với giới chức các tỉnh miền Đông như Sơn Đông, Giang Tô để thực hiện kế hoạch chống lại sự bùng nổ và xâm lấn của tảo. Kế hoạch trị giá hơn 307 triệu đô la đã chi ngân sách cho năm 2018-2019 với mục tiêu cuối cùng là bảo vệ môi trường tự nhiên. Dù vậy thì mỗi năm tảo lại hình thành dữ dội hơn. Một trong những nguyên nhân là vì nhiệt độ trung bình năm không ngừng tăng cao, kích thích sự phát triển của tảo. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 22 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.